nhớ rong giờ cho nên cái tên cha nhớ tầm và tàu chế nhớ luôn trong Minneapolis thì nhớ sự chúa họ được bị trồng không sẽ đại nhau cũng lúc bây giờ mấy cô ya và họ nhớ luôn trong Minneapolis họ chơi và họ lựa khu và neighborhood and community relations department họ chơi và họ lựa nó đó trong Minneapolis sau khi phun yun đó sau đó chúa WIXK EG chúa sồn cái lo bắt sang thế này tiếng rồi sau đó chúa nhớ luôn trong Saint Paul muốn sau khi phun yun chat tờ họ program nó giờ họ program thì cũng luôn trong Minneapolis hai cho luôn nó cho trong một trò cho cái tin cha nhiệt gì sau đời cho nhau họ luôn trong Minneapolis thì cho tôi một sai luôn trong Minneapolis cho họ lựa cho họ luôn trong Minneapolis thì cho họ thì tôi một gì cho bên luôn trong Minneapolis lúc này giờ inú chú sinh cho plan lúc này giờ lúc cầu elite cầu xa cho bên nó tận đây nó sẽ chỉ trong mong lúc chơi bây giờ là giờ bỏ bây giờ là để thọ cái sự đăng ký kiện năng cho cá nhân rong xong ở pan này có ở lúc cầu elite cầu xa lúc nào giờ lúc chân chân bị thả số quá cho nó cho cái我上山了要给我被生米干天给还得但是那个有木晒了路的车个有带路的车米干了木我洗到了路的车呢要用的家也用的到了这里到个都朋友和我们少多了到我路车我后来要 Immigrant Refugee Affairs here 都朋友和我 Danielle 呢多了到 Minnesota Legal Aid 多的时候就呢都要auto 火车生một từ mùa này ông mình tụi xài lúa bé sầu hút chuột nào ít bữa cũng mà cả là khi là tụi kinh đó này thì sự bé sĩ thà lúc nào giờ trực trang hành việc thì cho lúc chạy nhau của ta tỏi của ta ăn lọt cho lúc xưa nó bây giờ thì cho cái tiếng Anh trà trong lần đầu tụ cùng mua xíu một chút tết tụ cùng ba dùng một sai cái tiếng Anh trà nhớ rồi thay tê rồi một đầu sủa tê rồi một giá là tê rồi một đầu lo tê rồi thêm một đầu lửa khó chờ ấy lúc chạy nhau nó giờ lúc chạy nhau bé một thì thì sĩ thà thì ổn định còn nhớ lúcที่จะมีการเนาะgiờ có giờ bị sinh mi cả lại sinh ra mi cả lỡ có dùng mù cầm ba có tiền tông đỡ rồi chả họ có dùng mù này chọn tông đỡ cầm ba này nếu họ nông chả thì chọn tông đỡ cầm ba này phải处理呀thiết xử lý thì giờ có chọn bọn tông đỡ chỉ giàu này kỹ lưu cho nhau từ ba個就除咗個我個 passport 呢nhau từ thiên chỉ ta lên tới cho cũng chua xã ổn định cái dùng mù đỡ lửa cái chờ nó tiền nó tiền mà giờ cho lù này mua liền lù hiện chúng nó cũng mua ở đây bắt đầu thả là nó sell thế đèn nhau cái onlineตัวsố của chỗ nó有时他们是做的，做了点用了，给叫当地个有钱个要打木，我还做 immigration 了要得给我能走的条，东家我被省了的条了，一个用8点的个你，这里我起一个头个哈，木到里的条了，的就么给你写了个。是当然都还看到呢，的都朋友的样呢，我要好 Minnesota Legal Aid 叫路呢，叫都还多少呢？你只要是给浪的路上 Minneapolis。就是你要叫路浪的，你要一度才挣成这，我后来要到后面的时候啦 ，legal aid 我来叫我后来包还得叫后来有开了家，叫都开到生活就那到年几个的人家，比如那他开，古都莫年面，要一度才梦，我要一度莫办事体，都叫用的被中梦出来叫罗，你听多8车生活就那才路都被做，绕里我找到莫年面，开个都听见都被说的。nhớ trong thía ở sau cho anh mày của này họ tao chơi của tôi thía là cái yêu thông mong xài lười nhớ đâu nó thía của là một ba xài cho là lười thía thì của xài tao chỉ cho nó này họ rạ chỉ thía vậy. Hi, my name is Naomi Yang. I'm the Hmong interpreter, and I'm glad to have I'm glad that Michael invited me to be here on air with you guys. Thank you so much. That was Jordan. Chị ta lên đó hạt cho Michelle thiết đèn nhiều người thọ nét Danielle to King. Please introduce yourself, Michelle and Danielle, for being on Hmong Radio, be our special guest on today's shows with all of our families in the city of Minneapolis and elsewhere. Please, Michelle, introduce yourself. Your mic is off. You are mute. You are muted. Sorry about that. Hi, my name is Michelle Rivero. I'm very happy to be here. I'm the director of the Office of Immigrant and Refugee Affairs for the city of Minneapolis. Anh nói thì trong xe thiên là nó cũng bị hôm Michelle Rivero thì cũng như từ qua chữ chỉ là một tuổi đang tới kia đó nó không cần và ba nó chân thành tuổi sản xuất tại tí chờ nó thì và nhớ rằng luôn trong Minneapolis nó ở trong xe này tao chờ của tuổi. And Danielle, please introduce yourself. Danielle, talk to King. Thanks for having me. I am Danielle Hendrickson. I'm an assistant supervising attorney in the Immigration Law Project at Minnesota Legal Aid.
Oli nó theo show này tao giờ của tôi thiên đàn nào của lúc bây giờ Danielle Hendrickson thiên bây giờ thì tôi sắp bay rồi thì tôi cứ lý cho nhớ là hồ luôn trong nó là giờ lúc sinh viên sau đó nó thiên ấy của giờ tôi lý đón tới nhớ là tỏ sản thiên này giờ ấy show này tao giờ của tôi nhớ là lúc mình sau đó legal aid thiên. Thank you so much to both Michelle, Danielle, and Naomi for being on air with us today. What John ntawv Michelle, dear Danielle, dear Naomi. Being the Michelle, the first question is for you. Can you tell us a little bit about how the Office of Immigrants and Refugee Affairs help all residents who live in the city of Minneapolis? Michelle, talk about the Immigrant and Refugee Affairs now. Minneapolis now. Talk about that a bit. Thank you, Michael. So the Office of Immigrant and Refugee Affairs leads our city's efforts in supporting immigrant and refugee residents. We ensure that communities are aware of immigration changes and are connected to resources to help them, and advocate in support of our immigrant and refugee populations. Oli nó theo show Michael có tao luôn nó lùi có theo nhớ nó bên Hong Kong tuổi nhớ nó trong Minneapolis nó và chuyên sinh chơi giờ thì tôi chẳng hình và tôi giờ là tôi theo tôi nhớ nó tới chơi nó bây là một chơi chẳng hình nó là giờ thì báo hình nó ý là thì sao thì có mua đã chỉ lòng bảo cho là cái chạy bây giờ đã chỉ rồi nó là có hay thì luôn lên là được từ báo cho theo chỉ tại là theo là một chơi cái tôi chẳng hình và tôi giờ là tôi liền nó theo có mua cho cái chùa bây giờ là một sang ga lại thiệp ba là đồ gia đình thiệp. Yep, this office connects people to resources around the city, including different city departments, as well as ways to obtain assistance in a variety of different topics. And the office also hosts events throughout the year to bring community together and help people understand immigration developments as well as their options. Chị ta lên nó lo nhớ rồi biết lo không cả thì để nó biết cứ muốn tàu giả công tê đó thì là lú rò thì nhở nhớ rồi nó biết cứ mua cái công tê thì biết cứ là một tuổi thì giả công xong thì cho làm mấy bé sinh xuân cho thì rồi đó luôn trong một bên nhau nói cả lỡ sau đó là cú báo cho thì mua đã chi lỏng là giờ cho chạy đã chi lỏng là giờ thì mua cái bài đã chi ôi cả lỡ ta tấu thì cả lỡ báo cho cái là giờ thì họ có đùa nó thì nhở còn nói cho thì one way in which we do this is through a monthly virtual immigration forum that is co-hosted with the City of St. Paul Immigrant and Refugee Program. And through this office, the city also helps to ensure that people who need immigration legal assistance have access to free and high quality immigration services. And through our partnerships with organizations like Mid-Minnesota Legal Aid, represented here today, the city makes sure that people who need help with different immigration applications and processes, including green card applications, citizenship, representation and deportation proceedings, U visas for crime victims, and more, have access to the legal help that they need. Còn gì thì bây giờ mua cái công ty cho họ luôn trong nó cho nó ấy rõ sinh hoạt thì vừa giờ thì là phát cho nên lý năng tao chỉ cho sinh xa lòng lấy thì cho nên tua trở lại tua thì bây giờ chỉ thả thì cho chỉ đến đầu thì ý lý sau họ sẽ tung chùa chỉ là chỉ họ sầu hóa chùa thì nhỏ như rồi nó là cũng mua bây giờ thì một cái ba đã chỉ hay là cái lý năng tao lâu bây giờ thì muốn chỉ là xa lâu bây giờ rồi nó có mua cho cứ lý cho cho là một ba lời thì rồi nó biết tao tuần sai chứ là một số chỉ là miền mình sau đó legal aid thì ông tao là một tuần tao mua thì tao xua nó thì mua cái cường tệ đi nó ấy có thì cho là mấy bé sinh nhau luôn trong là nhau nó rõ nó là tao chạy cái ba thì là bao tiền mua cái ba đã chỉ cho hay cái
cái baวันđauวันđỡ lù lấy cho thì cái ba là mộtวันđauวันđỡ sắp haวันsinh sa lù lấy cho thìวันem bán chua lấy cho thì dạo hay thì giống một tụ sơ chế tụ cứ lấy cho là sơ chế đó có cho chị cho đó trong tuổi lấy cho sa cá tử lù lấy cho thì giờ là một ba đó cứ thử tụ nên mua trong đó trong tuổi baวันnày dự visa nữa là tờ là bên mua cái ba chỗ đó thì dạo này nó tan trò thiệt. Thank you. And to learn more about the OIRA office, you can go online on the internet and type in OIRA Minneapolis or OIRA Minneapolis. Information about our office is also available in Hmong, and you can also reach the OIRA office directly by calling 612-394-6018. ส่วนสีที่อายุที่นี่สับปะรดส่วนสีแต่คันเตาชาเนาะนั่นเราเล่นกันหมดหัวออร่าจากคำแล้วอย่างที่จีออร่าMinneapolisแล้วเตาเทีย ORIA Minneapolis เทียไปเรื่องห้องการแต่มันเตาหยาสาสื่อเทียนเตาหยาอยู่ให้ลุงมงเนี่ยเราหัวเทียแล้วอย่างนี้สาหัวตัวเราไปถนัดเตาเทียไปตัวสตัวเตาอีอไปจั่วเปล่าเตาส่วนอี Thank you, Michelle. What's your Michelle? Now, Danielle, this question is for you. Could you help us understand how your organizations help individuals, people in the community who are in needs of legal advice and legal assistance? Danielle talk here page at the có lúc còn hậu này họ ba đầu cho làm việc sinh nhau hậu lúc trong mà thì cái hai cho cứ lý cho lo cái vận động đợi nhau được cho nó lo thì cái ban đó này họ dùng gì? Yes, so Mid-Minnesota Legal Aid provides civil legal services for low-income individuals and senior citizens living primarily in Hennepin and sometimes Anoka counties. We also help with disability issues through our Disability Law Center for anyone in the state. We also can provide some tax services for anyone living anywhere in Minnesota. And we, so I'm from our immigration unit, but we have other units, and so we have other units that provide housing, legal help, tax, legal help, help with public benefits, and other areas of legal services. We just cannot help with criminal types of cases. For our immigration work, we can help people with naturalization, so applying for citizenship, helping with green card applications, working with unaccompanied minors, doing special immigrant juvenile status applications, U visas for victims of crime, DACA renewals, and some limited deportation defense. Ulino thiên nhớ là bên long cả nó muốn tao giả ở bên mua cái ba thiên chỉ sinh cha do cười chỗ do địa chỉ đóng tuổi cho chúa cho kỳ sư là giờ thì đã chỉ ở sỏi chạy sư là giờ chỉ sinh nhớ ba cho nên ở chỉ mua là giờ thì low income là giờ cho nên ở chỉ mua nhẹ tòn tàu là giờ là rồi cho nên là ởต้องการจะเราnên ởต้องการcái ba là rồi thì giờ rồi nó bị ba chỉ sinh nhớ cho nên ở nhớ luôn trong hẻm nàyเป็นlà giờ luôn trong rạng nó cả thiên bị cô ba chuẩn gì cho nên thì chỉ tao nó chỉ tao hậu thiết là một lì tên tao nó biết cúp ba cho nên tông cài cái ba là một shallow sao chơi sao nhưng ấy chỗ nhau lúc sinh mình là nó sẽ là biết cúp ba cho nên là một shade thiết cú thì sao chơi nó là cho nên chỉ cho sinh xa là cho nên tua giờ là tua đi giờ tới chờ tua thiết ấy cũng là từ sao chơi nhớ nó đợi thiết nhớ nó biết nó không cả nó muốn tan tao thì phả của bé mua cái ba nhớ rồi đợi thiên này giỏi nhớ rồi đợi chị cũng muốn đào giả bớt chỉ là tiền thế mình đã chỉ cho nó và shelo là giờ tiền một thỏi nhớ sẵn khó là mua thế mình đã chỉ cho nó còn nó là bé mua cái ba thiên
chứ sinh trai mà họ chỉ kiến cha mà do thì biết chỉ ba rồi thì cho trọc lót trong từ ai hay chân là khó ở chậu của mày đấy chỉ ở trong chúa trong khi thế giờ rồi nó chỉ biết chỉ mua sẽ cái ba sư rồi lên là chỉ biết ba cho sẽ cái mua sản xa liền đón đỡ là mua bán chúa rồi là do thì chấm nhiều chỉ tôi mua anh nhớ rồi tên mình đã chỉ lên là biết cô ba liền đón đỡ visa chia rồi là do thì cho nên ở trong cái chỉ rõ cho thầu là tua giờ là tua là do chẳng là bên giờ tiếp theo tua là bên ba rồi cho nên nó thì Thank you. And I just wanted to say too how people can get in contact with us if they are needing legal help. So specifically for immigration, you can call 612-332-1441 and ask for immigration help. And our intake line at that number is open on Mondays from 10:30 in the morning until 12:30, or on Thursdays from 1:30 to 3:30 in the afternoon. Son gì thế cô sắc hay đó nè thì giờ thì nên mua lộn hôm nay chỉ là sau ở xe đấy hồi tôi tao biết từ tông là tàu thì biết từ tông là này giờ tàu y o p o y blau y thì giờ nên mua lộn hôm nay chỉ cho nó ở cái sạp ha quan tao lâu cả thì cho nên ở tôi giờ là tôi giờ thế chờ tôi là biết cô chạy này cha từ tông là giờ thì chạy này mua lộn hôm nay chỉ là khu đó nút mình đểถ้าcó một biết cho nhà sinh sống sao có một biết cho nhà ta sướng là chỉ nút tới tiền để biết cô chạy thì thầu y một biết cho Danielle, can you help us understand an overview of what are the risks and limitations for people who are non-U.S. citizens related to their immigration status? And if they do decide to travel abroad or return from traveling abroad, what are the risks and limitations? Có thảm gì Danielle thật thì cho và tìm bảo thì và có khổ là có chỗ chùa đâu cho nên và nếu chỉ do sản xuất mỹ cả là chỉ nên và chúng mình đông đại thì nếu do ít biết sinh mỹ cả này nhưng họ mua trái tết chơi thì người thằng người ta ăn lò này họ dùng chả. Sure. So if you have any type of temporary status, so any type of status other than permanent resident or being a U.S. citizen, you might not be allowed to travel outside of the United States and come back. So if you have a status like that, you should speak to an immigration attorney before you decide to travel. There also can be risks if you have certain criminal convictions. So if you have anything that's a more serious conviction or anything pending in a criminal court, you should also speak to an immigration attorney before you travel. I think we will talk more specifically about that later on. There are also certain things that permanent residents, so people who have their green card, should know before they decide whether to travel. Somebody who has their green card and wants to be eligible for citizenship should not leave the United States for more than 6 months at a time, or you may have some problems applying for citizenship. And if you leave the United States for a year or longer, you could be considered to have abandoned or given up your permanent resident status. So you want to make sure that you come back to the United States before a year has passed. There are some exceptions to that, but as a general rule, that's what somebody should think about. And if you have any urgent need to travel longer than that, you should talk to an immigration attorney before you leave. Only not here more gay the apostle like the what you chua cho nó cái rồi nó gì you hay thì có chỉ tao tờ thì nhớ xuất khẩu xứ nó nãy giờ đây là sản xuất nhớ xuất khẩu xứ thì rồi nó gì có giờ chỉ tao thôi tôi cứ lý cho sẽ chế rồi cho nên mùa hay thì cho nên mùa chỉ tôi cứ lý cho và cởi tiền đâu phải và chỉ là sản xuất thì rồi nó thiếp là chỉ cho tiền mua tí này tên mình của cho chú cho kilo lấy cho tiền tên mình ở chịu sầu chạy thế rồi nó lỡ nó chị thì nhớ họ có tới cái cử là chị họ chẳng chính xác chỉ có giờ chỉ tao là một rồi tôi cứ lý cho sẽ chế cho họ thì phải của cho nên ngồi chỉ là sản xuất nó thả thiếp họ chứ chính xác hay đâu cho nên của mua permanent resident lấy cho tiền tao để bán chúa từ nên mua tao để nó nữa là chị có một giờ là nó có cái chỉ xong mù lên đầu uốn tế cho lên đầu trâu lút lên đầu nó giờ
giờ thì có chữ tự mua tự là tự tới chờ nữa nó có chỉ xong người có cha lên tới ý xong tới giờ thì có tự mua lên tới ý xong trọ sầu nữa này chị là vừa sẵn sàng thì có mua lúc tới chờ nó có vừa chỉ trọ cá lò nữa là giờ thì có anh chị tống cả giờ tôi nên giờ permanent resident là giờ tôi nên ngồi nhau lúc tới chờ nó nữa nó giờ chỉ thế giờ rồi nó thiết lấy mua là giờ cái là giờ là cứ trả thiết thì去生产有的么的呀，去生姜了，了有的呀啥事啥称我去是地道了那了，你要只讲中着的鼓励跳是最好点都讲的我只要散散的沙拉是塔天。 And another thing to consider is if you are thinking about applying for citizenship, becoming a citizen helps make travel easier. It makes it so that you can leave the United States for as long as you would like, come back to the United States without any problems. And if you work with an immigration attorney to do the screening process to see if you're eligible for citizenship, that immigration attorney will be able to go through your history and talk about some of these things that might be an issue for traveling, like criminal history, and help you make a decision about if it makes sense for you to travel or if you should stay in the United States. Chỉ ta lên tờ thiên nó làเขาmuốn biết nó tờ ở sản sản nó cũng có rong thiên, họ rong nó cũng có tiền, họ cũng là muốn giờ lá lâu muốn giờ tới chờ lo thiên rong nó là thiên dùng gì cho có thiên, là muốn cho lên tờ thiên họ nào là cũng có thiên, họ cái nó có từ cái lý do, tôi sẽ chế đâu cái ở sản sản lo như là giờ tiền mua đồ phản nó là có nó nên sang là sĩ thả thiên, thằng đó chỉ là giờ sắp hai con, thế sẽ có bây giờ tôi nên mua tiền một quan tàu bây giờ nhiều là tôi giải rong nó thiên nhiều thả cái tí kiến cử nó thảo ra thì các bố mua cái cho khi tí giờ rồi nó sẽ cái tí kiến cử bố mua đã chịu giờ chùa cho nên cái chuyện đó tớ ở cái giờ của sản xuất tí giờ rồi nó thì khả nó cứ giờ khó mua cho là lưu thì sẽ bố chỉ nhau có là một quan đàn tại sản xuất là chỉ nhau thì Danielle, can you share some of the qualification considered for people who are trying to apply for U.S. citizenship? What is the government looking for? What kind of qualifications so that people, maybe a good example, so that people understand and are prepared when they do apply? Hay cho thì nếu mà quan đông đảo trong đông đảo họ và sẵn sàng là eu biết sinh Americano này, đây ya và nó chú và muốn cho là một vấn đề sửa hay điều sai yêu bỏ đông được bỏ chi ấy và ít tu biết sinh nhớ được thì mình cả nó giờ trong lịch. To be able to apply to become a US citizen, you must have been a permanent resident for at least 5 years. Unless you are married to a US citizen and living with your US citizen spouse, then you might be eligible to apply after 3 years. You have to, for that 5-year or 3-year period, show that you have been in the United States longer or more time than you have been outside of the United States. So for example, when we said you can't travel for more than 6 months at a time, that's part of the reason why. You have to show you have good moral character, and that means things like paying your taxes, following the law, supporting your children, kind of the normal things we would expect people living here and being good citizens to do. Those are and you must be at least 18 years old to file that application. There is a requirement that you can speak, read, and write English and be able to take a history and civics test about American history and civics and government. But for people who are unable to learn that information because they have a disability, a learning disability, or some other medical barrier to learning information, there is a medical exception, a form N648, that a doctor can fill out so that somebody can ask to do the process without taking those tests or to use an interpreter. There are also certain exemptions from the English requirement. So that would mean if you meet these eligibility rules, you don't have to take the test in English and you can use an interpreter. So if you are at least 50 years old and you have been a permanent resident for at least 20 years, or if you are 55 years or older and have been a permanent resident for at least 15 years,
you don't have to be able to read, write, or speak English, but you do still have to take the history and civics tests. If you are 65 years or older and you've been in the US for at least 20 years, you're eligible. You still have to take the history and civics test. You can take it in your native language, but you are eligible for a simplified version of the form. So you only have to study 20 questions instead of the full 100. And if you are not sure if you're eligible, if you're not sure if your English is ready for citizenship, it's important to talk to a immigration attorney, a legal service provider, because it's our job to screen people and help you decide if you are eligible. So there are a lot of really great legal aid providers like Mid-Minnesota Legal Aid. There's also Immigrant Law Center of Minnesota, the Volunteer Lawyers Network, and the International Institute of Minnesota, who can help you go through that process and understand if you're eligible. And that process would be free through one of those legal service providers. Thì nó thía hay chứ nó có lo lường không có nhớ đâu nó cũng muốn tao giả thía. Giờ thì bây giờ là có当到气nó哪样？giờ thì có有一度那个我nhớ rồi lúc đấy chờ nó trang lên的chỉ用着少了那些。bây giờ rồi nó那些个了我到当到了上上了到，但是要个muốn到有一度那我都不要上上的了那些领导我个都muốn nhớ hồi đấy chờ nó trang lên的被用着少了那些，có những bí我当到到可能被这里谈出来好只用贴被用的，主要个nhớ的。一个的木色啦，的的条那了说只要找路查林的找路历史要的呀，所以那天，总之的呀，我被了木色怕的呢，讲的那这些个不摸，对的申请叫让天，彼此的个主要个么个一种想着少个要都能我那没被申，我有么路些让天睇的谁走在走用，还的只我的呀来是吵ใจ了，了要的睇的那的么捏了要睇捏有的没得没有。trả lời số tụ là mấy bé sinh do tụi nên giống bây giờ rồi nói gì có cú do ý tụ và đón tới giờ mua giống gì thế chỉ ta nên tới là cú giờ đón cả có là mua tiền bao hay luôn ăn kỹ nhận tới luôn ăn kỹ lấy do tiền sau tới luôn ăn kỹ là hồ tiền có civic history nên nói là thật ra tiền mình cả cánh cử nó thế bây giờ rồi nó thế thì chỉ do tiền có mua cái mà cánh cánh là chỉ ở chỗ chùa có giờ là một sinh chỉ tao bây giờ rồi nó là mua khó thế ở giờ thì cứ năm màu này rồi một số đèn tới ra khó sắc thế nào cho có thế đèn tới là hồ thì tụi em nở trâu lâu gì thế nhưng rồi tới thì tụi cứ năm màu này lấy sau đèn tới rồi này thế là một khả năng thế biết có một thả ra hai tiền có một chiếc cho dùng cho sáu lỡ này chị chỗ giờ cái tôi nên nhớ đâu tích nó tôi nên gọi chồng lâu nó giờ tiền chỉ dùng cho sáu lô ấy có mua nhau để tích nó cho lên được của chỉ dùng tới giờ đỡ lỡ thế là một trò tiền cứ có một trò chỗ chỉ dùng nè chỗ giờ có nhau để tích họ lấy tích mình cả nó cho lên được nên gọi chồng xứ đã nói rồi chị nhớ luôn là nó chị lỡ cũng mua tiền cho ít buộc khâu lù nó giờ là chỉ lỡ cũng mua trò đồ ăn nên gọi khâu lù là tàu thiết bây giờ rồi nó thiết giờ đây cha nó nói giờ thì họ tư có chỉ tao luôn ăn kỳ trong là giờ thì rồi nó nên sau ở xe đây thiết đi mình ở sa lan trồng cho nó đi cứ lý cho mình mua từ cứ lý cho sự chế ba trò chân hình của đó ở sẵn sàng là bây giờ rồi nó thiết một lần đó lúc còn hậu này là một sa lan trồng cho tôi đó Minnesota legal lâu là giờ thì immigration lawyer lâu là giờ thì volunteer lawyer lâu là giờ thì international lawyer of Minnesota thiên lần đó lúc còn hậu này là sa lan cho tôi lần thiên nữa. Last question before we take a short break. Danielle, can someone who is not a U.S. citizen that has a criminal record, can they apply for U.S. citizenship or can they travel outside the U.S.? Hay cho ít tu tin này on chỉ do sẵn sàng mika là yên chỉ do bị sinh mika, anh không mua hoặc cái chậu trong đời nó chú cho cái lo, hoặc là nếu mua thọ trong bề hoặc sẵn sàng mika bắt đầu thì họ nếu họ mua sao lựa lúc tới chờ nữa, giá một lúc tới chờ nữa mà tất cả lo nó lại thế. Yeah, so every case is different, and it's really important that if you have any criminal history in your background, that you talk to an immigration attorney who can listen to your whole story and really help you decide if you can travel and if you're eligible for citizenship. As a few examples I can give of when you really should talk to a lawyer before traveling,
would be if you've had anything that's more serious, like a felony level, any type of conviction you've had where you've had to go to jail or been sentenced to jail for at least 1 year. Things that involve assault, firearms, drug offenses would be serious types of crimes, but also something smaller that people might not think is very serious would be like a small theft that could cause problems. So those would be examples of when you should consider whether you should travel, but always talk to an immigration attorney first, because that's part of the screening process to see if you're eligible for citizenship. And that can also help you decide if you should be concerned about deportation or if you can travel. They would be able to advise you about the risks and whether you should apply or whether you should stay in the United States and not apply for citizenship. Oni nó thia hay cho nó có con này chị cho xua trong mà mình sợ đó nhỏ tới giờ rồi nó thiaเขาchứng kiến cha như vậy thì này tôi thấy tôi cứ lý cho sẽ chị đâu cho nên mua ba muốn đang từ mua sẵn sàng nó thia lấy cho thà sẽ có cái kiến cử sắp phát tới giờ rồi nó thia ấy sẽ có bây giờ tôi nên mua giờ thì có mua đang từ mua sợ là sợ tới chờ lâu tới giờ rồi nó bây giờ mua tí mình là chỉ chữa chùa cho con thia là có bây giờ tôi nên mua đang từ bây giờ chỉ mua là chỉ chữa chùa để hiện đại thia giờ rồi nó thia giờ tới giờ là actually muốn bị xử này nhỏ ấy thì ông tí có giờ là mua bây giờ là tới thời thì rồi nó là chỉ cho chị thầu của hai nó chỉ cho chị thầu lo là khu tiệm phẳng lên nỉ lô lấy do tiền nhưng nhớ rồi cái tới kiến cử là tôi san cho con mù nhớ rồi ta có chờ lá chiu lên đó rồi ít dùng cho sầu lô lấy do tiền mua tới giờ của sĩ tha xin đầu lô tới giờ rồi nó tôi chính sử dụng tiền các mù lô lấy do tiền mua ra chỉ tới mình chữa chuột cho trẻ họ lô lấy do tiền actually tới mình chỉ chữa chuột cho những chua lô tới giờ rồi nó tôi lấy cho tiền cái tí mình bị chỉ là tiền cái nhia như nó xứ nó lò tí mình nó cúi dưới kho vừa chữa chuột cho tí đang tới một sập hạ qua đánh tới tới sẵn xa lò tí giờ nói cúi dưới chữa chuột cho nó qua tiền giờ con được một bí ổn đang tới thì sẽ là bây giờ một cái xa tờ lò tí giờ rồi nó kia chị kho chứng kiến shop lời chị có chỉ là một số lần trồng cho đầu từ cái lý cho qua này nó ba cái lý đang tới qua sẵn xa tí giờ rồi nói lời thì là giờ bớt tôi lại tiền được có từ khen cái kiến cử đã chị ấy thì do dùng là chỉ dùng cho con là một ký của nó đời này nè. Can I say, sorry, can I just add one more thing before? So it's just so important to apply for citizenship. We talked about the effect of travel, but it also means that you can get more federal public benefits. You can vote in elections. You can petition for more of your family members to come to the United States. It helps provide security and safety for you without the risk of deportation. It's just so important to become a citizen. And so for anyone who has a criminal conviction in their history or is not sure that they are eligible, don't stop there. Please do talk to an immigration attorney and see if you are eligible, because it's so important, and people who think they might not be eligible may be just fine and not have any problems with their application. Cái một hay là luôn chỉ sư đùa theo giờ hay cho nó còn nó cũng nhớ khó chỉnh chính chấp là mua cái cái sinh xa là giờ thì là một liên当的我sinh xa chỉ hay cho nó giờ là một bài cho tờ giờ tới thử thiết sứ thì chỉ mà bắt đầu là thì nó chỉ là tham bà là giờ thì là một bắt đầu thì giờ tôi làm mấy bé sinh nhau lúc tới thử mình cả nó cũng mua trái trái cho nó một bông bà là giờ thì ôn tao ôn tờ là một thọ là giờ thì là một tọ có chờ chân chờ rè nhá rồi tờ giờ tới thử tua thiết cô cho ít kho thì cũng hoa khỏi để kỹ cho shit thôi để dụ tôi làm mấy bé sinh của nhớ thứ tông nhau trong này nếu mình có connections là tao số của chỗ nào mình ha đại mình chỉ là cho nên mình chỉ sao nào cô ok cho dạ ok giờ thì mỗi mình đã chỉ là cho tôi sẽ đến cho các chồng là một tí tao này từ cái lý cho giờ là muốn cho nên sẽ làm chồng thiết tự chỉ gì là một ban này cho sai thì giờ thì tới kiến cử giá ta lo lợi mỗi tí giờ cho nên nói trái bia bây giờ muốn chơi chỉ tao nó chọn đề đâu còn tới giờ như mình sẽ làm chồng đâu từ cái lý cho lợi luôn luôn lợi giờ khó luôn lợi là một ban này sẽ là thì thả cho này thì giờ hồi trả thiết ba tao này lắm mà. Thank you, Michelle, for patiently waiting. We're going to take a short break,
And we'll be right back and we go back to these questions again. Nên chỉ có tiếng Anhต่อที่เปลี่ยนเลยเป็นหมดชอเลยเอาเป็นอาทิตย์เป็นมาตะการชิ้นจีโดนในโชว์ก็จวนนะชัดมาหมัวติดเชียงชิท่าเชียงจังอยู่หัวใจอินจ้าสินะในชัดมาหมัว nhớ trong trò chơi này chỉ có tên là số vật chuẩn hôm nay giờ lúc Thursday là giờ lúc có ý định có xa ở phần ngõ ở thì bây giờ soi plea là thì chỉ trong này sẽ hợp tạo bê là thì bây giờ đã xí thà bị thà đùa đó số vật chuẩn nó bắt ta tu nè tu mùa néo mì này tu thản tao trong đời nhà chạy lù trong đời ở tu phụ dư và xử lý giờ mà sau thì đại nhộng cái tua tao luôn trong Minneapolis tua thả mình chỉ cho thì cái có yếu một giải lũ thì chờ thì yếu và bây giờ là sẵn sàng bị cả nó họ muốn về nhà thiết họ rồi nhà thiết do thì có họ mua lỡ nè và sẵn sàng bị cả lỡ nè thì có họ mua nó thì là ví dụ đi nhà thiết là chỉ bắt đầu đi suy thảm mình chỉ tên là nên sao để mà mua cái ít tiền cái đó lọ ý ở lọ lũ thản gì đó nên cháu nhiều gì in chỉ bây giờ thản thì chỉ trái bây giờ mới hở rồi do thì có nhiều phụ tôi cho thì cho mình cả nó chuyện đấy xem nè thì có sao đã cả mua cho thì lúc tới chờ các tuần nữa cái tông đó ít tu nát con mày là ít tu cứ đi cho sĩ thả khi thì các tuần đó tới chờ nó tàu bị chờ nu hoặc là nhiều chủ nhau tàu bị chờ và bị chờ xong cái tiêu đặc một tàu là cái tuần nhau tới chờ nó tàu bỏ lên nó xong lại cái chỉnh chuột bị chờ nu bị chờ xong cái tiêu đặc một tàu và họ nói nè tàu đó ít tu cứ đi cho thả nữa ít bia là của dân nu trong cái cho nên mình chạy lũ theo cho mà sau theo cho Danielle sĩ thả mình chỉ cho đó này ở nhiều gì thì giờ thì có từตัวnhau rồiที่เชื่อมีการนอไอ้ก็ตัวเลยอีตูนั่งอพยพเลยแต่ก็ตัวเลยอีตูนั่งว่าเติร์จอนะไอ้เป็นหัวเดีย refugee นะไอ้ก็ตัวการเราที่เชื่อนอเลยก็ยังอีตู refugee เลยอีตู asylum seeker เลยยังอีตูก็มั่วคนแต่ยังต้องแต่ก็ตัวยากเราเป็นหัวเดีย refugee status เลยยัง asylum status refugee ไม่ยังนั่งว่าเติร์ที่เชื่อมั่วกี่ชิ้นต่อชิ้นตัวว่าจอหนึ่งตัวhọ cho asylum status mà vì tiền nhon đúng tích chờ cho nhiều mua họ suy trong này vì tiền cho cái trang giáo thế này ý hay là giáo bỏ lại lúc tích chờ là cho nó chủ trình nhiều lúc chi cái cho nó và phải chỉ trong trâu là cho nó cho có và yêu tổng cho ý tư và cứ lý cho sĩ thả nó nè để vấn đề cả đặc một lúc tích chờ được theo một số theo và sai hạt thì có yêu về từ sát nhon tích chờ mình cả nói có yêu sĩ khó thì có yêu từ và nên tao cho bỏ lại tiền tụi nên sáng chế cái cho chỉ cho bỏ nên tụi nhá tụi tích nó là cái yêu đi trả nè nên cho con nhiều chỉ này chủ họ này họ chỉ để yêu chủ tông thôi ít tụi nó con mày là ít tụi cứ đi cho sĩ thả Michelle and Danielle, are we back on air? I'm here. Okay, well the questions for both of you and then Danielle. Danielle, you're back too, so here's some really important questions for the both of you because many individuals from Laos who are Hmong, like myself, came to the United States as a small child, and we entered the U.S. with a refugee status. We never got citizenship, never became a U.S. citizen, and perhaps there are some issues that run into us as people living here in the U.S. trying to travel backwards. So my question to you, Danielle, is: are there any immigration statuses that we or you or people out there should not travel outside the U.S.? Can you help us understand, especially people came here as an asylum seeker and people came here as a refugee status, with a refugee status? Bây giờ mìnhต้องตัวจะที่นั่งจามองตัวเราตัวเจอเนาะมาตัวไปตัวจะลิงตัวจอที่ชิดไปตัวจะไปมีอะไรจะไปชิดต่อมูลวันต้องตัวเสียวันสันสามิกาวันนี้ผมว่าที่ยาจริงๆไปจุดต่อเป้าวันที่ไปจากการหมดเราไปที่รู้ที่เจอเราอย่าเดียนี่อยู่จงในใจอย่าที่ไปวันท้อวันที่เจอมีการเนาะอีตัวไปสังจงเนาะมีจงอย่า
Yes, so if you have any status that is less permanent than a permanent resident, a green card holder, or a US citizen, you should be very careful about travel. You might not be even eligible to travel. So somebody who is here as a refugee, asylee, certain other types of temporary status, you may be eligible to travel, but you first have to get a special travel document and a permission from the government to leave and be able to come back to the United States. So if that's your situation, you really need to talk to an immigration attorney. It's also important to know if you have refugee status or asylum status that going back to your country of birth, your home country, the country from which you got the refugee status or the asylum status, that can affect your ability to come back to the United States, to stay permanently in the United States, to be eligible for your green card or citizenship. So you really need to be careful about that, not go back to those countries until you become a citizen. And it's also important just in general to consider safety issues when traveling back to those countries or to countries in the same area, region. And as we talked about before, just if you have any questions or concerns, it's so important to talk to an immigration attorney before you travel. That's when you can get the advice. If you come back and you have problems, it may be more difficult to fix whatever those problems are. วันนี้เนาะเที่ยงให้ฉันขอเนาะจะพี่เราถามสลายเตียนเด้อก็ใช้ก็โตย่อแต่เด้อชีลงใจเรารู้ใช่หันเด้อเที่ยย่อที่เขาสแตทที่ให้ชีปีจะเดียบใช้ย่อแต่จีย่อไหนบ้านจัวโลจีย่อสันซาเราที่อยากจะนอนอะไรย่อเรามั่วเตียเขาถอยแล้วก็เจ้าขอนเด้อซึ่งนั่นย่อเรามูรินเด้อเที่ยในเจ้าขอนก็ย้ายเข้าก็อยู่จุดเรามูนจัวชัวเที่ยที่เราอยู่ย่อชีเขาจงแล้วก็เรามูเจอได้เฉาเที่ยแต่อยากจะนอนที่น่าจริงเจ้าขอนจงที่เที่ยเรามั่วคอเที่ยlà tia có temporary status so có xứ là do tia khó tia lông cha lúc sau đó nó có xứ ấy có tàu nhau tới chờ nó xứ này chỉ có yêu cho tàu sáng lan trong đó nợ thiết khi nó lợi vấn đề có yêu mù giờ tới chờ tới giờ rồi nó ấy tàu kỹ cho lù là nợ là tia cho chay là nó chữ cho nó nói ở tia thầu có mù lợi có đặc lò hồ tới chờ mi cả nó thiết chính mà tính mình là chỉ đó có thiết là chia thì cái tôi nên tơ trọi cái tờ tôi đang tự nhau rồi tới chờ mi cả nó lợi do thì cái tôi nên cho cái chỉ sợ lấy cái tôi nên cho chỉ sợ giờ có cho các mối tập cái chờ thì rồi nó ấy có là mùa sai có lúc tới chờ có yêu nhớ rồi tao nó còn nó cứ giới khó giới chuột cho nó có dần tao tiền tờ thấu có chắc khá là rồi tới chờ mi cả nó thiệt vì hay tia khả năng đời cứ giới chuột cho nó có dần đàn tờ mua tia đàn bán chúa lô lấy tia một quan đàn tao tờ xin sao nó tia rồi nó thiệt là này nhở chỉ tia rồi có cứ chỉ cho tia cho trở mù rồi tờ lúc tới chờ tờ nữa có yêu rồi tờ lúc tới chờ tờ có cho trở mù rồi tờ tức cơ tao nó tờ xin sao tia lúc lo luôn nó gì có mà đi mù thiệt thì chỉ mới kịp họ xí đâu con chứ hay cho nó tia giống một tờ tới chờ nó nở tia tranh trả lại lúc tới chờ tờ có yêu nở là lý tia tranh trả nhớ in khi nó có chờ bây giờ lúc tới chờ yêu con tờ là nhở bây giờ nó cứ dùng mua cái tên này nó chỉ cho họ xí ở tờ chỉ đâu con thiệt cho con trồng cho tia cứ mua luôn nó chỉ nó chỉ họ sâu sẽ để thôi tôi cứ lý cho sẽ chế họ thì cho nên chỉ muốn đâu muốn tự tự tông rồi lấy tiền thôi tôi cứ lý cho thả và cho tiền muốn đâu muốn tự gọi sản xuất cái tiền luôn lo ổn định cái giờ một tự giờ là một giờ một giá nhá một giờ lá lâu tí giờ rồi nó nói rồi cái thì nó thôi giờ thì nó thì sẽ là bán cái lúc chỉ từ ổn định cái giờ một giờ lá tí giờ rồi nó lấy giờ tí chờ lý nó nói rồi thầuเขาก็จะการรออะไรเยอะที่มั่วเต้ไม่ได้ชีนรอทันเดียวที่ดิฉันมั่วได้ชีได้หมุนยั่วอะไรยัดใครก่อนนะอย่าง One more thing that's really important is if you have an application pending, so you sent an application to immigration and you're still waiting for a decision, you should consider not traveling until that application is resolved, you have a decision, especially if that is for your permanent residence or your green card. Because if you leave without getting permission from the government, they may consider that you don't want that application anymore. You don't want that green card. It's considered abandoned. So if you have a pending application,
you should also talk to an immigration attorney before you travel. ตอนที่เที่ยงให้ย่อยขอชื่อเส้นย่อยที่ก็ตัวอ้วนต้องเตอแล้วหมดสักผ้าก็ได้ต้องเตอกรีนข้าวเลยก็ได้ปันจัวเลยที่จะรีนองแล้วนะย่อเอเลยจีตัวเจียจีตัวเลยย่อเจียจีตัวอ้วนต้องเตอตัวเคแล้วก็เจียเลยเจียจีลิจามจะก็เลยนี่เจีเธอเจอหมู่เจอหลานที่เจียเจอได้เธอเที่ยงนะย่อยังก็ยิ่งทีนี้นะน้อยที่ก็ยังจะต่อตัวที่เราเช่าแรงต้องเตอตัวเจ้าเนก็ใครเตียเช่นเลยเจียจีลิจามจะก็จ้อย่อที่ก็หมู่เจอหลานเจอได้เธอลินเนอเลยนะเจีเลยย่อสังสารที่เราก็จีต้องการย่อจีเลยย่อที่จีสาเตาเลยปันจัวเนอเลยนะเจีเลยที่สาที่ก็มุ่งเดินจอดเช่เลยเจีคนนักกู้ย่อข้อที่มีจะก็ที่ย่อการจงลินเนอนะ Michelle and Danielle, if people, I know that in our community, including my family, we are low income. When my family first came in, we lived in the project. We didn't have a lot of money. So if people cannot afford an immigration attorney or to pay the application fee, what option do they have? Nhưng chỉ nhau chế loạn thiên nó như sống khó sư, là chúng muốn nhiều một thể ít tu cứ đi cho là ba lỡ là do thì thể là khó cho anh riêng đông tới giữa của sản xuất mỹ cả là giữa của business mỹ cả lỡ bấm mua lì giả kỹ giữa ba tổ lỡ thiên. So I can take this one. There are many resources that are free for community members who cannot afford to hire an immigration attorney or to pay a U.S. Citizenship and Immigration Services application fee. On the OIRA webpage, OIRA Minneapolis, you can click on the button for legal services, and there you'll find a list of nonprofit immigration legal service organizations, including Mid-Minnesota Legal Aid, that can provide free immigration legal assistance, including representation in your application process. For some applications with regard to the filing fees, like U.S. citizenship, as Danielle also mentioned, you can obtain a waiver of the application filing fee based upon your income or lack of income and other circumstances. Additionally, if you're a resident of the city of St. Paul, there is a zero interest loan program to assist with citizenship application filing fees, even for people who don't qualify for a fee waiver. And to learn more about that, you can contact Affinity Plus Federal Credit Union, through which this program is available. And the city of Minneapolis is hoping to establish a similar program within the coming year. It is in Mayor Fry's recommended budget, with the city council making a final decision in the month of December on the budget. Michelle, before Naomi interpreted what you were saying, are there other Hmong staff in these resources options that you mentioned as well? I know that some legal service organizations use LanguageLine, and would just turn it over to Danielle so that she can share her perspective on whether Hmong language services are available at these legal service organizations, including MMLA. Oh, Go yes, ahead, at Danielle. MMLA, my colleague Tu Lee speaks Hmong. He was supposed to be here today and couldn't be. So at MMLA, we have staff members who are Hmong. Lino thia hai chana kono no ti actually mun tao ya thia ku te to kono thia hai chana ko mun tan tao ya okay ba yu nya ro bi khai chơ u ho lu no ora na thia OIRA thia ta no ya ye ko mu nya ro ho ko website to nu mu lo lu ha tia legal service nya ro to thia e le tia pa only down the ho san thia ya ro no la ya tia lo lu kong ho Minnesota legal aid thia nya ro ho le ku yo khe rai tia yu mu tu ki li cho la mu pa ko là một lì tay tao từ nọ thì hết giờ những cái uổng cái chứng minh nhiệt thể thì giờ rồi nọ thiệt ý là lì Danielle lì tôi thả vào ta là thiệt uổng cũng mua nhiệt là một ba cái thiệt giờ ai cho là giờ lì nó từ lâu là giờ tiền cũng từ sản phẩm thì giờ rồi nọ giờ thì cái giờ tôi làm mấy cáiสิ่งgiờ luôn trong sinh phò là giờ tiền giờ luôn trong sinh phò nó luôn cũng mấy khó thì zero thì chim nọ ba là nãy giờ có nhiều thì là mua sản phẩm nó này chỉ giờ thì chẳng nên uổng chim mua nhiệt giàu cho
một thể tiếng cái nó thiên là lúc tuổi cha giải nhiều hồ thì Affinity Federal Credit Union nhớ nó tỏ sinh phòn nó là cũng mua khó cái ba chiều chùa cho là một thể này tiếng cái nó thiên này nhở đó cho họ bên trong Minneapolis nó mà từ tuổi thơ ở chứ nó cho mấy ở Friday nó cứ tao thả mình chỉ lại tiền nữ cũng muốn là giải mua nó vấn đề là chỉ cho thảo lúc có ở linh tu nó thiệt nhưng xã có một tiền mua thì cái ba trong nhà đi luôn trong sinh hoạt nó thiệt cái ba đó cho nên chỉ mua nhẹ trong một thể đi nó thiệt họ bắt đầu mai cầu cũng nó tiền nhớ nó có lúc không cần nó được mua ít tôi nên hay lắm mong là giờ bố mấy tôi nên họ lắm mong nhớ nó họ neo hụt tuần đó này thả tàu thiệt cú là cú tế tao còn có thi hay cho nó biết lúc cũng hậu MMLA nó cũng mới thương và nên cú họ lên ra trong những việc của tú lì này cú hay là mong cho họ thiên nó cũng mà sẽ thì tôi chỉ họ tôi chỉ tàu thiên sinh. Michelle, if people want to know more about immigration, like getting immigration resource and help in the city of Minneapolis, if they want to know more beyond our radio show here or what they are hearing from people, how do they get that information? Yeah, they love me to say, in Minneapolis, let's say, bông gì thì sao tao cho cái kia là cái ba hay cho và immigration là hay cho chẳng đông được cái tôi nhớ lúc đi chơi mình cái nó là những chuyện lý thế tao. Yep, I'm happy to share a couple of opportunities that are actually coming up. One is the monthly Twin Cities Immigration Forum. This is a monthly virtual space that's co-hosted by the City of Minneapolis Office of Immigrant and Refugee Affairs and the City of St. Paul Immigrant and Refugee Program. These are recorded and available for viewing on the OIRA website, and the next forum will take place on December 8th from 4:30 to 6 p.m. And so the forum is an opportunity to learn about immigration-related developments that have taken place over the past month, and community-based organizations also share information about their work, and we also have presentations from speakers on that space. OIRA can also come to your community. Please feel free to contact the Office of Immigrant and Refugee Affairs to schedule time to meet with your community group. We're losing connection. Chúng khó có cái số lưu số hỗ trợ này nhiều làm mình chỉ cho Michelle này. Cho cha sẽ rất là mình tự thảo mình lại chỉ cho là Naomi là sister Naomi mà muốn thảo được điểm lúc sister Naomi. Only now here hay cho nó biết lúc không cần được nó here. Muốn đâu hiểu của một thảo đó nè here, nhưng nó biết cái mua lúc sẽ cho nhưng mà biết sinh chỉ sĩ thả, ý cho ý lúc liền nhớ rồi luôn trong trái, nó here họ biết là một sĩ chỉ sầu hoa sầu chùa nó here. nhớ lần tới chị biết cái một ship thả nhớ lần nào họ website là do ora thì á do lúc có liên tục thì gì thì á lúc long biết chứ trong đó trong mong trả trong tôi đã biết là một ship thả thì á biết là một ship thả ship tờ gì hay thì lúc đi ta lò cho nên cái sắp phá đón tới lò là do thì mua lớn nó nói chuyện gì cho nên cáiเขาnó lò cô biết cái là một ship thả thôi ya biết thả nó biết cơ thôi ya biết tôi là một ship thả tới thì anh cứ một site tôi nói biết không website thì á cô giờ lúc sợ chắc như rồi giờ là mình phải sinh cho nó một cho phớt ra thì là mua nó đã chỉ là lò như nó học bây giờ là một ship thả phải mua cho nên họ lựa chọn sinh như họ cũng trong nó thì nó hiểu là một tờ chỉ gì tờ số tờ lưu thiê ôi giờ tiền mua cho là mình phải sinh là mua nó đã chỉ là lò giờ tờ số tờ lưu như nó sầu hết chỗ chùa nó thiê và thế chia thì nó sẽ được giờ tôi cùng tôi bé tôi thở lúc có liên tôi vẫn thi gì thọc lòng một bé chơi nhà trận tôi được son tôi nhà trò mong thiếp son tiền là thiếp do tiền đi sai chơi bé lúc còn học ở ngoài nó tôi đó họ đi luôn trong là giờ nhớ rồi tại này chờ họ là cả họ lừa đã chỉ là nó thò đi sau sẽ đấy thiếp này cô chờ bé tôi vậy tôi nên qua chỉ sinh là một ba này sang là xin đầu chữ gì thiếp là một ba để tiền này lui sau mua luôn nó chỉ là nó bé giờ tên này chỉ luôn nó tí dạng cầu thiếp là tao. And Michelle and perhaps both you and Danielle, in 2020, we talked about indefinite detention and deportation of people who came from Laos. Have there been any developments since then? Hay cho để chúng ta là chúng ta phản ứng được cái sự tham gia hội cho nó thế trong cái mà sản tôi sự tham gia hội cho nó hay cho và bây giờ thì indefinite detention and deportation là do để cho nên chỉ là sẵn sàng cái những tôi và chào nhau nó tới chờ nói là muốn để cho một sự kiaตัวจะสาดตรงมุมตรงบล้อจะเพ่งตัวต่อเขากี่สาดข้ามมุมตรงที่จำบล้อเนาะวันที่ที่ถงได้รอจำเนียนหุ้นเนาะในปตอมัวชื่อชี
我叫给我是谈切天给在切了木还早好的门了的。Yep, so I'm happy to share, and I'm sorry I got cut off. I wasn't sure whether the last part of what I shared was actually communicated, so I'll go ahead and say that first. Our next event is going to be on Saturday, December 3rd from 10 a.m. to noon with flu and COVID vaccinations available until 1 p.m. At the Sojourner Truth Academy, which is at 3820 Emerson Avenue North in Minneapolis. And if people have questions, please don't hesitate to contact me about this event. This is a great space to connect with immigration attorneys, learn about the citizenship application process, and there will be interpreters available, including in Hmong, in addition to coffee and treats. So hope to see you there. My telephone number is 612-394-6018 in case there are questions about the event, including possibly obtaining an escort to help you in and out of the building. So I can also answer the question that you asked, Michael. The former Trump administration had pressured the country of Laos with visa sanctions in order to compel Laos to accept Hmong individuals who were deported from the United States. And since the beginning of the Biden administration in 2021, advocacy organizations have really pushed hard for the administration to lift visa sanctions on Laos. This is a development that impacts people who are coming to the United States, and this actually was done, the lifting of sanctions, by the Biden administration in February of 2022. So with regard to the concern that people may have regarding removals to Laos, as I indicated, and as Danielle has indicated as well, it is always advisable to consult with an immigration attorney if you have any questions about your immigration status. Whether you have an expired work authorization document or permanent resident card, if you've delayed filing an application for permanent residence or are curious about applying for US citizenship, there are lawyers available who can answer your questions so that you have clarity around what steps you can take to obtain immigration security in the United States. Oli nó thia patai sanya tu là thia ta chỉ kuya tham gì cho nó còn nó thia nhớ cái chúng hay nó vẫn sợ lúc có liên quan thiết bé nó nói giờ thà có mong sinh gió cho có mong nhà ta xuân tới biết mua ít họ thì chị này ít họ sống không thả cho nó thì lấy sát chua thia và được làm mấy sinh thần tới thia nhớ rồi tỏ là lúc chờ thì bé chưa gì nên gạo cho cái Emerson Avenue nhớ rồi tỏ biết mua chị này ý chấm hút xài lưới nhớ rồi nên thia nhớ rồi thần tới lấy thì cứ giờ lúc rong sa cho nên mỗi lần nó chỉ cho là cái sinh xa rồi mỗi lần nó chỉ cho là cái biết nó tới là một sinh xa rồi lấy thì xa tới xa nó tới là một ya một giờ tới chờ rồi tới rồi nó ý mình tua rồi nó tới nó giờ mỗi lần nó chỉ là cái khu tàu rồi của tụi sao tôi là tàu thiết của tụi sao tôi nhớ trâu y o bé chua plau trâuส่วนอีเทียส่วนตีเทียกูยติก็เราน้องไม่ก็ว่าก็ถาจะนักนอเพราะตัวอีว่าเตียตัวเตียได้เจอเราโมกาหรือได้เจอมีการน้อยทำเทียแล้วก็เราโมถาจะนะว่าจะได้ว่าอย่าเราโมไอเตียก็รอหรือเราโมใจจะได้ว่าพี่ก็ซาเตอร์ด้วยหัวหายมั่งเนาะซาเตอร์มือเราต่อแล้วได้เจอที่อย่างรอนอที่แต่ที่ได้เท่าเราตัวเธอตัวเราโมตัวการเราได้เจอมีการเนาะชงอัพหาในกรณีอีนเลยว่าพี่เตียตัวใบเด่นแต่แล้วกูเราเตียก็มั่งขนาดเฉยเตอร์เทียย่อจีนี่ดีนี่ทันเดอร์จีมั่งให้จงคนhai tia thầu bảy đến nữa tụi thơ cho nó một cái nó tới chờ nó thầu lúc ông linh tu ấp hành đến rồi nên on là gì lúc cứ tao mua tia
thọ chạy ra nhà nó từ thia thì chỉ cho cái trong hay thì có muốn nó chỉ cho tiền tới giờ rồi nó là nên mình sang lần trong cho đầu nên tụi cứ lý cho tìm muốn ăn đó tụi cứ lý cho giờ nó muốn bán nên tự chỉ giờ nó muốn lông cho tiền nên bây giờ tôi nên ủa sống khoan này muốn ăn đó ở sân xa lâu lấy giờ tiền giờ sắp bao giờ tiền uri nó tới mình rồi nó lại nên giờ bí ăn đó ở đi chả lâu bây giờ rồi nó chạy tiền nên chỉ ở sân xa ấy nên ủa tua trở đi đèn ba ủa tua lao cả thứ ấy nên lúc sợ cho chúng ta lại spy rồi nó nên sau sẽ để thia nên giờ chỉ tàu tí tàu đồ hai tiệt tụi cứ lý cho sẽ chế hậu tiệt muốn đóng tới sẵn xa tới giờ rồi nó thia còn nói với không yêu ba tụi nè cho đầu tiệt có trò tận tê giờ tê tụi nè giờ lùn nung thì giờ ba tụi nè là một qua đồ tiệt tận tê thì sẽ cần nè nhau của tao học tí cho mình cả nó thia. Michelle and Danielle, thank you so much. And are there any other additional information that you really want to share with our listener before I let you go? We got 1 more minute, so feel free to add any additional information. Và chú lý lưu và cơ Michelle thì Danielle nên học xã mua bù được bê trong mong sẽ đợi cho mong nhất số của chúng nó thì ai quan tâm cho nên. No, thank you so much for having me. Please reach out to immigration attorneys, like Michelle said. If you have any questions, please connect with us. And we are also happy to be out in the community doing these presentations. So if you're somebody who's listening and would like an immigration attorney to come speak to your organization or your community group or event, please reach out. Uri nó thiết chỉ muốn đây chỉ thiết chỉ của chỉ này hai tiệt ở châu đó này nó sẽ cái nhung thiết nhớ khán trong tiệt hiện muốn lớn nó chỉ là thọ với mình thì tao đi từ cái lý cho sẽ chế đồ tới giờ ở ba này tao tới cái này sinh xa rồi bây giờ tiệt muốn lớn nó chỉ là sau sẽ đấy chỉ tao nên là bé cu sau sẽ tôi hiện tiệt ở tôi thả trong tao này lúc trong sẽ thả rồi bây giờ tiệt này lúc con họ đã chỉ sao tao chạy là tiệt bé muốn sẽ cái con tê pin sao là mua tiệt là mua sẽ chế tiệt này muốn lớn nó chỉ là chờ bé tôi thả đồ tỏ này đồ trong sĩ thả bây giờ là một tên này cho lừa nông thia là một ba thia pin giờ siêu tí à họ lừa nọ. Michelle có muốn nói gì? Yes, thank you. So my last words are, there are so many resources here in the city of Minneapolis for you. Please don't hesitate to reach out to us so that we can connect you to the help that you need to obtain immigration security or to obtain more secure immigration status here in the United States. We're here for you. Thế chỉ tại đây thì nhớ luôn trong mình áp lý nó muốn tao giả cái ta đã mọi cú sống muốn là luôn nó hai đứa này thì có sau sẽ đây ý mình nông bé theo từ nó biết sợ chế đồ này biết sợ chế tán này biết ba này giờ này mua lớn nó chỉ hay là sẽ cái sinh xa lấy giờ thì dùng 10 tí còn tao từ sinh xa tới giờ rồi nó biết sợ chế là nó đồ này biết giờ ba này theo. Thank you so much to Danielle. Thank you so much to Michelle. Thank you so much to Naomi for coming up on Hmong Radio. And enjoy the rest of the day. Thank you so much. Bye-bye. Thank you. Pleasure. Cho nên chỉ có tên cha sẽ đợi khó biết thằng thằng cho immigration là do cái và sản xuất mỹ cả là do một trong bề và sản xuất mỹ cả thiên họ dùng một giải lượng lúc tiếp theo hiện đông tới cái việc kia cả cho lúc sau tới lúc trong Minneapolis đó Michelle thiên Danielle thiên và tụi mình này ông mình cái tàn so lên đó thì cũng muốn ở lúc sau tới khi đó này thì lúc sau nó giờ lúc sau nó hẹn chỉ có cho so hỗ trợ là tên bà thì giờ thì có chúng một tấm bằng của chủ nhà thì sẽ có một tấm bằng là chỉ nhau lúc trong Minneapolis bên một họ hay thì low heat no heat ordinance là giờ thì sao trả chạy hay sao thì chỉ mua cho sỏi họ cái chế là để cho sỏi chơi nữa chỉ lúc cầu thì ý một trong đó lúc chỉ thì cầu chỉ là nhớ họจะชัวlúc chế và nên mua nhớ nè là giờ thì sau đó nên nhớ nữ chủ chế họ chờ với chủ mua khi là mua cho sỏi ba đó này cho nó nhiều chỉ thì chế nên tiêu một nhớ đó họ giờ thì cái lúc chế chỉ mua khi là giờ thì chỉ mua cho sỏi là giờ mua chơi này chế cái chủ khu một kia đó cái tụ chủ chế là giờ thì tụ nếu sai số cho chế cái một sau nhớ lần đầu cái là chủ tụ khó sai lại tàu giờ thì lấy chỉ khó lỡ nó chế có khu đó luôn trong Minneapolis là những tàu giờ nè khu PEE thì hay thì cũng sản thấy thùng bông thả cũng chế chỉ mua cho sỏi là giờ cho sỏi chơi cũng mua mình nhau cũng vào chế cũng mua cho nên lâu cũng bên nhau chỉ mua cho sỏi lúc xưa nó chế
họ nói ít khó của cái tàu hải kia luôn trong mình này thì ba tàu có giờ thì các tụi chơi là cho nên sẽ lúc vào lúc chơi cái nhóm đó là chỉ tàu khó cho tụi mình nói cái một chuột sòn nhưng mà cái lúc chơi nè khi đó này cháu nhiều gì hay thì lúc xưa nó là cái này và sẽ họ那就穿了贴着去了个学习，贴贴去摸的们，有些老对了老到那就你们落贴着去了是的，学习嘛嘛，着去打领导，背后的yard waste 了呀，的人拢种年不是你我叫你叫去年那个，他话知道你当到的了呢，也你要到啊，学你要到我们叫了么考阶么热就是么烧就了么。cái thọ tiệt thì chọn chúng lại tôi thâu một cái này giờ chủ một trong lại thâu một nó là nhân tàu trong Minneapolis này hoa city customer garbage day nè nhiều nu và luôn trong Minneapolis tôi khảo cho lúc chạy nhau lúc trong Minneapolis tôi khảo cho khi nhá và nhau đã có thể các vật chất tàu lại tên nhau long trong long tông tên nhau bàn và phong sống tông lò nè ví dụ vấn thi năng cầu gì lúc tỷ năng cầu gì lúc cầu ít đi nào trong đó lúc có thì tỷ o nè khi lên đó này ya xong cơ đời luôn trong mình áp lúc xưa cơ đời luôn trong mình áp xong áp hành có nó thì tôi đi bắt đầu tôi thả lại tên nhau yard trimmings law là ya tên nhau long trong long tông lo tên nhau cảm tông là mỗi trong đến bài là tôi lúc xưa là chỉ là tôi thâu tao luôn trong mình áp cái này sẽ được cho ông nhiều gì này thì bao tiền như vậy là yeah, the cold weather can cause your whole water service line to freeze. Là yeah, the lúc xưa nó thì mà cho chỉ để cái để lâu một này lúc xưa là nhiều khó là nhiều khó thì chỉ tao để xí đó tao không nam là giờ thì tao không trả để xí đã để bỏ là giờ tao họ chưa cần做了个代理啊。thì giờ thì trong linh đạo lỡ là chỉ này chủ tao hùng cho lớn trong Minneapolis PEE thì bên mua họ tiếng mình trong linh nó bên chỉ mua đây xí chỉ mua đây lọ chỉ tàu đó nam đây lọ chỉ tàu hai đó chỉ giờ là chỉ call là chỉ này chủ tao hùng đó PEE liệp tao của thằng cái đó này choวันนี้我只是了giờ lúc chạy nhung nó là chỉ thọ cái sự chỉ cái nó cá nhân trong thiết sĩ hay là thầu cái tiền thầu chi là thì là chỉ 我找到WIXK ที่เราไปยังรู้สึกต้องตัวcái sự chỉ cái nó cá nhân trong sinh chỉ đồ里面里头。Christmas, dear Luke,